Được chưa? Rừng thanh máu ban sai khi tài dựng binh đường, duyên trúc mai trương phùng xe tình dưới đinh sang, trai anh tài thực quyền duyên ước mơ ngạc ngơ, nhìn ngắm chi nghiêng hồn cái lưng lừng long gắt gao vui thức, nghe lướt gió phi dân khi khó tay liền quanh, xanh thắm non cao anh dừng quang chiếu lưng trời, chim liếu lo trên cành khu rừng bên suối nhớ nhớ, cánh qua rừng khẽ sắc duyên thó thơm ngạt ngào, nhìn ngắm chi nghiêng hồn cái lưng lừng long gác gao vui thức, nghe lướt gió phi dần khi khó tay liền quanh, lê quê có nàng con gái sắc hương, lê quê chúng tung tao lượng gây lừng nhan hồng như kiếm năm nhì, đến nàng thiên mái đến ngàn năm sau. Hết rồi. Hết khúc đó. Cô ca thêm một khúc nào nữa đi, cô thích và cô thuộc. Thích và thuộc ha. Cứ thích và ca ha. Không sao, gió thôi. Gió. Này cái mic này là nó có cản âm thanh ở ngoài rồi, cô cứ hát ở ngoài. Rồi. Đính sang trước ta còn sống, mi mau lần hắt hủi, bây giờ lại phát rồi, lại còn lấy búa nải áo quan, muốn bắt hồn ngứa về chốn diêm quan, chết đâu lẽ một mình ta lạnh lẽo. Không không, anh không nải áo quan, anh như hiền thê còn sống dương gian, anh lấy búa anh nải áo quan xem cho rõ mà, ta đã chết mà không yên nơi yên chỗ, dẫn đinh sang ta chết ức chết quan. Hiền thê muốn bắt hồn ngươi về chốn diêm dương, chết đau lẽ một mình ta lạnh lẽo. Không không, đừng bắt anh. Anh yêu đó như chiếc viên hài lòng chẳng phải chính chiếc khăn tang cho tròn nghĩa vợ chồng, nhưng định nó bắt anh theo về chốn diêm đài trăm lần không, để anh xong mà lo cúng cơm cho nàng. Duyên hơn đó ấy hỏi giấc trăm cùng với em, sống chung nói chẳng kia để đợi với nhau chung một, nàng bà quan lẽ lỗi cô phận chú ông diêm đài. Nói về đây bắn đinh sang không theo xuống nơi xuống vàng, ta nghe nói như bầu trời xoay, tóc gái ta nại nhận hết rồi, trời đất ơi mọc tóc khắp người. Đinh sang đêm qua chút nơi đất quen rằng lòng sắc son, chết chung quánh quang sông dụng cùng với nhau đình sàng, sao giờ đây thứ chung gian cầu xin thả chàng, lòng thúy chung anh đã phụ em, anh không phụ á em, em sung sướng khi nghe lời anh chung dương gian à khi không lìa. Chàng chàng ơi đây khắc dòng đây, ôi trời ơi hết rồi, lệ quê đã con bắt hồn đó. Cảm ơn con dưới dưới sức nữa. Quá trời, nhập tâm luôn rồi, xuất sắc quá à. Thuộc á. Thuộc mà thuộc bộ thuộc đồ luôn. Thôi coi từng hình năm 90 á, là Vũ Linh với Ngọc Quyền hát luôn. Còn cái tuần nào của Vũ Linh nữa ta? Còn nãy tôi ca Lưu Sơn Bách trong đài là Vũ Linh Tà Linh hát á. Thuộc á. Giờ bây giờ ca, bây giờ ca Vũ Cổ ha. Cái khúc mà Hội Đường á ha. Cái khúc mà Hội Đường của đường. Lưu Sơn Bách trong đài. Cái gì mà Sa Phu Đi Sứ. Sa Phu Đi Sứ thuộc cái mà Vũ Linh nó hát với cô Hồng Phượng à, khúc đầu bắn cầm quạt á. Dân lấy tiền của cô kia kìa. Dân tôi sống chuyên nghề à nông dân, đồng đúng tốt tươi lúa đơm quả, cây lành ngọt sai bốn mùa tốt tươi,
đem về liền với các khôn làng, không có tôm cướp quân đồ. Rồi cái đó vậy, nó ca có một đoạn rồi à, tại tôi ca hai á. Đây miền Nam núi chập trùng mà người đời gõ không sao đuôi đi quá. Cái này cũng hơi dấp dấp à, cũng hơi dấp dấp à. Công tử à, giờ tôi ca hai lớp khóc bằng thi một cái phong ba đình nha, cũng về quảng luôn á. Gió nam non thổi lợn qua sớm mới, con em cổng trời xanh lao tới, chấp chơi cánh cò đồng cạn đồng sâu, chú thâu cắn có bên móng cầu. Nắng sớm trà vào ngõ trước đường sau, xe dưới lần xe cánh muốn vào. Sớm mới tình quê trời cao lòng lòng, sông biển thiền đất rộng thênh thang, năm tháng cứ mang nhân nghĩa ân tình, cây khô cành cây lấy hồ sinh. Đất dưới chân rạo rực biển tình, đổ cờ giải phóng đỏ xanh. Ôi mến thương thay của những người con đất nước, tường thông cha ông ta nói bước, bắt gục đầu những tên giặc ngoại xâm, chuyên công anh thêm nhiều. Mẹ mừng vui em cũng vui mừng, ôi người chiến sĩ kiên trung, anh pháo binh dai càng thêm năng, em lại càng sản xuất tăng gia, góp sức cùng anh đánh đôi bom giết người, cho nước nhà được yên vui. Chuyên công sao hơn chuyên công này, ta hẹn ngày gặp nhau. Những đêm thâu nhìn trăng tỏ, anh mơ màng ngồi bên em, nghe gió thổi hương thơm tóc mềm dương dân, ánh trăng tỏ em đềm đôi ba lời dặn dò, trong dưới đêm dài hẹn hò, duyên tình đang dằn bó, ai khiến suối tơ dò, bình mùng xa cách núi sông, mấy năm quanh yên đứng dây tơ hồng, đi tìm quyển lão hỏi xem, ghét nhau chi bấy, nở đêm chi bấy, trong nhau sao chẳng thấy, nhớ nhau suốt canh chay. Đêm trăng rằm mà sợ quá âm thầm, ví dụ trăng có xẻ đôi, chỉ thêm nửa dần cùng yêu chút đêm quanh hiu. Còn trăng ở nơi này buồn với sông sắp đầy, cơn mưa lũ nước đổ xôn xao, chỉ gây thêm bà đào nhẫn chìm đợi nhau, cho ly biệt thêm sâu. Rồi cô sẽ hát thêm một bài nữa về hồ quảng, à về dòng cổ. Dòng cổ nha mọi người. Bài gì cơ? Lan và Điệp 56 trích đoạn. Chuông cũng muốn làng quên chuông vùi kỷ niệm, nhưng trời đất cũng vô tình khơi lại niềm đau. Ngoài kia trời còn lất phất hạt mưa, cho con ve nhỏ cất tiếng kêu sầu nao. Lá bàn ngoài kia cùng ngập ngừng rơi trong gió, như nỗi buồn xưa chồng chất giữa tim sâu. Những giọt mưa rơi là từng dòng lệ nghiêng ngào, những chiếc lá bàn rơi như con thuyền nhỏ bơi ngược dòng,
về bến hẹn xa xưa. Bến sông buồn nó chắc vắng bóng đò đưa, vì khách sang sông không bao giờ trở lại. Mái tranh xưa chắc u buồn quanh quẻ, vì người con gái tên Lan không về nữa bao giờ. Và hàng điệp viên sông sôi mình trong đáy nước, chiếc cầu tre gầy nhịp đứng trên dân. Con đường đất đỏ quanh có những buổi chiều, khi gánh hàng đường về khi tan chờ. Thầy là bậc chân tu mà nghe trời còn chớm sang thu, gửi nhớ trong lòng nhiều kỷ niệm. Huống chi con là kẻ đã trót mang nhiều khổ lụy, tuy khoác áo nâu xong mà còn nắng nơ thế gian. Câu kệ lời kinh không phải phà được chuyện lòng, tiếng mõ hồi chúa ngắm gian còn gợi nhớ. Xác bướm cành lan chôn sâu nơi đáy mộ, sao nỗi sầu xưa còn nguyên vẹn trong lòng. Nay con biết mình sắp sửa từ bỏ cõi trần gian, chuyện tình xưa chôn vùi nguyên vẹn. Điệp ơi em cất đứt dây chuông không cho anh gặp mặt, sao tơ lòng không dứt với thời gian. Xin hết ạ. Dạ cảm ơn cô. Mình không ví dụ như số điện thoại này để có gì mai mốt con liên lạc với cô, nếu mà khán giả mong muốn cô hát thêm thì con xuống con quay thêm cho cô. 0978 42 779. 0978 42 779. 432 779. Ừ. Xin gửi lời chào khán giả, tạm biệt, chúc khán giả làm ăn phát đạt, phát tài, vạn sự như ý, thành công tốt đẹp, trong ngày sự sống. Xin chào. Cảm ơn cô là.